Chào các bạn. Như vậy là chúng tôi đã có mặt ở một điểm rất đẹp, phóng được tầm mắt ra xa. Theo tôi được biết, đây là Hồ Tà Đùng. Chúng ta đang ở Tà Đùng và đằng kia là núi Tà Đùng. Nhưng đấy là tất cả những gì tôi biết. Còn lại nhường hết cho hai ông hiểu biết này. Hai phó giáo sư về coi như là gu học. Đây là tên là Hồ Tà Đùng, nhưng mà thực ra chỗ này nó là sông Đồng Nai. Và bởi vì là nhà máy thủy điện Đồng Nai 3 ngăn đập thủy điện cho nên mới tạo tích nước lên và biến cái thung lũng Tà Đùng này thành là hồ Tà Đùng. Trông thế này thôi nhưng mà cái hồ này là có hơn 40 hòn đảo đấy nhá. Đây là một cái khu vực núi và thung lũng đúng không? Thung Khi mà lũng người Tà ta Đùng. làm cái thủy điện Đồng Nai 3 ấy, thì người ta Ngăn nước. đập lại và để cái thung lũng nó trở thành hồ chứa nước. Thế thì có nghĩa là 40 đảo của ông Khôi vừa nói là những chính là những cái đỉnh những cái đỉnh đúng của rồi. những cái núi đồi Đúng ở đó. Đúng rồi. Đấy. Thế ở quanh đây có đồng bào dân tộc ở không nhỉ? Theo trình độ hiểu biết về Google học của tôi thì là ở quanh đây là có người Mạ này, người Kinh và người Mông. Có người Mông nhá. Người Mông, người Hờ Mông, Người Hờ Mông nhá, dân tộc Hờ Mông sống ở Tây Nguyên. Và rồi. bình thường ở đây là vào những cuối tuần chủ nhật là vẫn có phiên chợ người Mông bình thường. Bán thổ cẩm rồi kia như Tây Bắc bình thường luôn. Tôi đến đây thấy cảm xúc rất là thích. Cảm ơn các ông đã đưa một quãng đường rất là xa đúng không? Bao nhiêu cây nhỉ? 280 km từ thành phố Hồ Chí Minh. Mình đi hôm qua mình đi đường quốc lộ 14 qua quốc lộ 28 dẫn đến đây. Cái đèo mà dẫn lên đây rất là đẹp. Gần đây có cái đèo rất đẹp đúng không? Và tôi thì thấy đây là một perfect getaway, một nơi trốn chạy hoàn hảo cho những thanh niên thành thị. Chỗ này thực ra là rất lãng mạn thật đúng không? Chỗ này rất lãng mạn. Tôi nghĩ chỗ này các cặp đôi này cũng rất phù hợp đến với rừng quốc gia, về với thiên nhiên này. Tôi nghĩ các gia đình cũng Nhóm rất bạn. phù hợp, nhóm bạn cũng cực Nhóm kỳ bạn phù hợp, đúng không? Nhưng mà ở đây nhìn ở trên này thì đẹp, đúng không? Hôm nay hơi có mây một chút, nhưng tôi thích tí nữa không biết là có xuống dưới kia được không, và có thuyền mà làm sao đi được ra đấy cũng hay Được. đấy. Cái vệt nước này bây giờ đang không phải là cái mùa nước cao đúng Ở không? đây mình nhìn thấy ngấn ngay Cái thấp ngấn bên kìa. kìa. đúng rồi. Thế mùa nào thì mới là mùa nước cao? Từ Tôi- tháng 8 đến tháng 12. Cái này tôi có Google ở đây, ông. Nếu mà mùa nước cao tôi nghĩ là các cái hòn đảo nó sẽ thấp xuống hơn tí, nhưng đây thì lại đang nước hơi ít. Nếu mà nước cao lên nữa nhỉ? Tôi đang không hiểu là nước cao nó sẽ đẹp hơn hay là nước thấp này đẹp hơn. Nếu mà cao quá mà nó che mất cả các ngọn núi ở dưới thì không còn đẹp nữa. Nhưng mà nếu nó cao vừa vừa, nó chỉ Đúng. nhô nhô lên thì sẽ rất đẹp. Nhưng mà tóm lại là mình xuống dưới đấy mình sẽ biết ngay là thực tế nước cao nước thấp ở dưới đấy có đẹp không, đúng không? Nhìn trên này thì nó khác. Đây là cái điểm mình lý tưởng để mình ngắm toàn cảnh cái chỗ này rồi. Đây chuẩn luôn là Vịnh Hạ Long, gọi như là trên cạn của Tây Nguyên đây này, đúng không? Rồi bây giờ uống xong này, làm vài kiểu check in này, xong là Ta đi xuống dưới Ta đi xuống để xem. thuyền theo Google của ông Khôi. Du ngoạn Còn không biết là có thuyền hay không nhá. sẽ có. Đây quá hay nhá. Đường này là Pháp làm đấy nhá. Pháp làm ngày xưa đấy, Pháp xuống làm tận đấy. lòng hồ đấy. Sao biết Pháp làm? Chủ nhà nói. Cái này không có trên Google. Tôi hy vọng là sau nhiều năm nữa thì cũng sẽ giữ được như này. Không khí buổi sáng ở đây thích nhờ. Quá thích. Đúng rừng nguyên sinh luôn đấy. Đây, cây còn nguyên. Đây, phía trước mặt. Thế nên như ông nói đấy, người Mạ mà làm để bảo vệ rừng ấy thì là đóng đô để canh rừng. Đóng là đô đúng để đấy. canh rừng đấy. Rất đúng luôn đấy. Đây này, đây rừng mới này, đang bắt đầu trồng lại này. Và rừng này là thú thiếc hơi nhiều nhá. Đúng rồi. Hai anh em mình thành thị thấy vẻ đẹp nơi đây nó nhiều cảm xúc, đúng không Khôi? Quá cảm xúc luôn. Vừa nhìn thấy biển ở ngoài kia để rừng quốc gia Tà Đùng, nghiêm cấm săn bắn các loại động vật. Cái đường này là rất phù hợp cho những xe kiểu như này. Còn những xe con đi cũng được nhưng mà sẽ rất là vất vả. Tôi đi chiếc xe này là mình thấy rất là tự tin và hoàn toàn thoải mái, như kiểu là đúng là cái đường này nó dành cho cái xe này. Đường này dành cho nó đúng không?
nhất. Nếu mà off-road thuần túy thì là sẽ là dòng pick-up đúng không? Không, off-road dòng chính dòng này dòng này và đấy. dòng pick-up đều như nhau, tại vì nó cùng cái nguyên tắc là body on Full frame. frame, Và cái xe này là xe 2 cầu mà nó có khóa vi sai, cầu ở giữa 2 cầu với nhau và khóa vi sai ở cầu sau. Đồng hồ rồi đấy. Cái chủ đề mà nói về cầu xe các thứ mình phải làm hẳn một cái Đúng rồi. demo về cái việc nó như thế Có nào. cả barbecue này. Ôi ôi. Đến đây rồi. Rồi, đến đây rồi. Nó cất được là cái bè kia. Bánh cá. Ba chưa về hả? Trong lồng này thì mình hay nuôi cá gì anh? Đặc sản ở đây. Cá lăng, Cá lăng. cá trắm, cá lóc, cá lát, cá nàng á. Bình thường cá lăng ở đây khoảng bao nhiêu ký một con? 10 kg có, Ui, 20 10 kg kg có. có. Ui rồi. Bọn mình có ăn hết được con 10 kg không? Chắc là chịu. Ở đây có làm cá lăng nướng không anh? Có. Nướng xong rồi cuốn bánh tráng. Có. Ok, nướng Đây xong này, rồi ui bánh dồi tráng. ôi. Ui dồi ôi, to quá. Đấy, lát nữa thì sẽ vớt một con cá lăng ở trong này khoảng độ 2 1 cân đến nhỉ? 2 cân. Ba ông ăn là được. Xong rồi ra ngoài kia ăn. Bây giờ chúng tôi đã có mặt trong lòng hồ, gọi là hồ thủy điện Đồng Nai 3. Đồng Nai 3, hay còn gọi là hồ Tà Đùng. Và bây giờ để Mị nói cho mà nghe nhá. Chúng ta đang ở trung tâm. Ngày xưa đây ở dưới sâu là thị xã Đắc Plao. Ở dưới lòng hồ luôn. Đúng rồi. À. Và đến năm 2010 thì dân được di rời để dành chỗ cho thủy điện. Và ở bên này thì sẽ là Lâm Đồng, còn bên này là Đắk Nông. Đấy, hồ này bình thường ra như ông Khôi nói là có 40 đảo, nhưng mà khi mà nước xuống thì các đảo lại nối liền nhau nên chỉ còn khoảng hơn 20 cái thôi. Đến nước lên thì lúc đấy mới chia đảo ra thì mới nhiều hơn, thành 40. Chỗ sâu nhất nó khoảng độ 50 đến hơn 50 mét. Đường ban nãy mình đi xuống thì đấy chính ngày xưa là quốc lộ 26 và đi xuyên qua thị xã để sang bên kia. Nhưng khi nước lên rồi thì đường đấy nó là cụt. Rồi, Cậu thấy rồi. đấy, nó phải như thế mà không có trên Google. Ngày 20 tháng 10 Mị hơn Google đấy. đấy, 20 tháng 10 năm 2010 là chính thức bắt đầu làm lễ để xả nước vào đây. Và thung lũng bắt đầu ngập dần lên. Đấy, hồ này là có diện tích khoảng 47.000 hecta. Cái sông mà chảy vào hồ này là sông gì? Sông Đồng Nai. Sông Đồng Nai. Năm 2010 là bắt đầu gì? Nào, Từ đây nào. thẳng xuống sẽ là Thẳng xuống, lũng. thẳng xuống. Rồi. 50 Thị xã mét. Đắk Lao. Còn chỗ mình ở lúc ban nãy thì đó là thị xã Đắk Som. Đắk Som. Nào, Tỉnh sợ Đắk Nông chưa? phải không? Ai là giáo sư? Mị là giáo sư. Đắk Som, Đắk Plong, Glong, Đắk Long. Đắk Long. tỉnh Đắk Nông. Ở những cái chỗ mà đang nước xuống kìa, các anh nhìn thấy không? Đấy là đang trồng một loại cây mà 6 tháng ngâm được nước trong nước. Tức là ngâm được trong nước 6 tháng để cái mùa nước lên thì là cây nó vẫn nổi lên. Những cây đấy để làm gì? Cây đấy để lấy gỗ hay là lấy cây gỗ, làm gì? lấy gỗ và cũng để đẹp luôn. Cây tên gì? Đấy. Tên gao. Cây gao. Cây gáo. Sau khoảng 40 phút chế biến thì chúng tôi đã có một con cá lăng gần 2 cân nướng như thế này.
Và tất cả những đồ để quấn đã ở trước mặt. Một bữa ăn sẽ không thể nào quên ở trên thuyền Hồ Tà Đùng. Đằng sau lưng là núi Tà Đùng rất đẹp. Bóc tem thôi. Bóc tem. Vào Chúng việc ta luôn. sẽ Vào việc luôn. bóc cá. Tôi nghĩ là vào việc quan trọng này ăn. Thèm lắm rồi. Đóng đấy. Ui rồi ôi. Ui rồi ôi. Cá lăng nướng sông. Ăn ở trên hồ Tà Đùng. Đấy, cuộc sống đôi khi chúng ta ra khỏi thành thị thì sẽ được hưởng thụ kiểu như thế này. Rất dân dã nhưng cực kỳ tươi, thơm ngon, mùi thơm chưa? Mùi hạt tiêu. Nói với cả Khôi. Mùi thơm chưa? Khôi thấy thơm không? Đấy, thơm. Hoàn toàn ngửi chỉ mang tính ví dụ. Người để lấy hình. Rồi anh ơi, con cá nhỏ nhỏ này là con gì ạ? Cá kim. Cá kim đúng không ạ? Tuyệt vời. Nghe lời rồi.